Flamingo Capa Resort, quần thể nghỉ dưỡng 4 mùa lớn nhất miền Bắc, được mệnh danh tuyệt tác rừng trên biển tại bãi biển đẹp nhất Đông Nam Á. Quần thể nghỉ dưỡng Flamingo Capa Resort là khu biệt thự mặt tiền biển quy mô nhất miền Bắc, sở hữu kiệt tác kiến trúc rừng xanh trên cao và tổ hợp hệ thống tiện ích đẳng cấp châu Á, với cam kết lợi nhuận lên đến 10% một năm, ưu đãi tài chính lên đến 20%, tặng tới 4 cây vàng bố số 9 cùng thẻ All-in Passport Diamond. Liên hệ ngay hotline